Người Việt từng có chim lạc trên trời và kim quy dưới đất, nhưng cả hai cùng biến mất, không phải ngẫu nhiên. Nếu bạn từng nhìn thấy hình chim lạc trên trống đồng Đông Sơn, hẳn bạn sẽ nghĩ đó chỉ là một họa tiết cổ, một biểu tượng trang trí của người xưa. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng chim lạc từng là sinh vật thiêng cao nhất trong tâm thức tổ tiên người Việt, là kẻ dẫn đường giữa trời và người, thì sao? Và nếu tôi nói rằng dưới mặt đất, Dưới sông sâu và lòng nước tôi, từng tồn tại một linh vật khác giữ vai trò không kém phần quan trọng, thần Kim Quy, thì bạn có đặt câu hỏi, vì sao ngày nay chúng ta chỉ còn nhắc đến rồng? Câu chuyện hôm nay không chỉ là về một con rùa thần hay một con chim huyền thoại. Đây là câu chuyện về một hệ thống tín ngưỡng cổ xưa đã từng hoàn chỉnh, từng nâng đỡ xã hội Việt cổ, nhưng rồi bị đứt gãy. Và sự biến mất của chim lạc và kim quy chính là dấu hiệu rõ ràng nhất. người Việt cổ không nhìn thế giới như chúng ta hôm nay. Với họ, thế giới không được chia bằng bản đồ hay biên giới, mà chia thành 3 tầng rõ rệt: trời, đất, nước. Mỗi tầng đều phải có một linh vật đại diện. Trên cao là bầu trời, nơi tổ tiên ngự trị, nơi linh hồn cư ngụ. Dưới đất là nơi con người sinh sống, lao động, lập làng, dựng nước. Và sâu hơn nữa là thế giới nước, nơi cất giữ ký ức, luật lệ và sức mạnh trấn giữ. Chim lạc thuộc về bầu trời, không phải ngẫu nhiên mà hình chim lạc luôn xuất hiện ở vị trí cao nhất trên trống đồng. Đôi cánh dài, mỏ vươn thẳng, dáng bay liên tục, không đậu xuống. Chim lạc không phải chim săn mồi, không dữ dằn, không thống trị. Nó bay để kết nối, bay giữa các tầng trời, bay giữa người sống và người đã khuất. Chim lạc là biểu tượng của tổ tiên, của khởi nguyên, của ký ức cộng đồng. Nhưng bầu trời không thể tự vận hành nếu không có luật, và luật ấy không nằm trên cao, mà nằm sâu dưới đất và nước. Đó là nơi của Kim Quy. Trong truyền thuyết Hồ Gươm, Kim Quy không xuất hiện như một vị thần để thờ phụng. Kim Quy xuất hiện đúng lúc, nói đúng câu, trao đúng vật, rồi biến mất. Rùa thần không ở lại nhận lễ lạc, không đòi đền miếu, vì Kim Quy không phải thần che chở cá nhân. Kim Quy là kẻ giữ trật tự, giữ lời thề, giữ ranh giới giữa chiến tranh và hòa bình. Người Việt xưa hiểu rất rõ điều này. Vì thế, rùa không bao giờ được vẽ bay. Rùa luôn nằm sát đất, sát nước, chậm, nặng, chậm. Nhưng chính sự chậm đó là thứ giữ cho thế giới không sụp đổ. Hãy để ý, trong văn miếu, bia tiến sĩ đặt trên lưng rùa, không phải trên lưng rồng, không phải trên lưng phượng. Rồng bay, phượng múa, nhưng chỉ rùa mới đủ vững để gánh tri thức. Đó là cách người xưa nói với nhau rằng luật pháp, đạo lý và ký ức phải đặt lên thứ không lay chuyển. Vậy điều gì đã xảy ra? Chim lạc dần biến mất khỏi biểu tượng chính thống, không còn trong kiến trúc cung đình, không còn trong nghi lễ nhà nước. Kim Quy cũng vậy. Ngoài truyền thuyết Hồ Gươm, rùa thần không được thờ rộng rãi như thành hoàng, không có hệ thống đền miếu phổ biến. Hai linh vật từng giữ hai đầu trời, đất, cùng rút lui khỏi đời sống tinh thần. Sự trùng hợp này không phải ngẫu nhiên. Khi xã hội chuyển sang mô hình tập quyền, khi quyền lực không còn dựa vào cộng đồng làng mà tập trung vào triều đình, người ta cần một biểu tượng khác, một biểu tượng của quyền uy, của sức mạnh, của mệnh trời. Và rồng xuất hiện. Rồng vừa bay được như chim lạc, vừa có sức mạnh như Kim Quy. Rồng là sự hợp nhất, nhưng cũng là sự thay thế. Khi rồng lên ngôi, chim lạc không còn cần thiết. Khi quyền lực được thần thánh hóa, Kim Quy kẻ giữ luật trở nên nguy hiểm. Bởi luật lệ cổ xưa luôn giới hạn quyền lực, và bất kỳ quyền lực nào cũng không thích bị giới hạn. Thế là chim lạc bị đẩy về quá khứ, Kim Quy bị giữ lại trong truyền thuyết. Người Việt vẫn kể câu chuyện trả gươm, nhưng không còn hỏi vì sao phải trả. Vì thanh gươm không thuộc về vua, nó thuộc về trật tự. Khi chiến tranh kết thúc, quyền lực phải được trả lại cho luật, và Kim Quy chính là hiện thân của luật đó. Ngày nay, chúng ta nhớ đến Hồ Gươm như một địa danh du lịch. Nhưng với người xưa, đó là một lời cảnh báo. Mọi quyền lực nếu không biết trả lại giới hạn của mình, sẽ tự chuốc lấy sụp đổ. Còn chim lạc, khi con người không còn tin rằng mình là con cháu của trời đất, mà chỉ là cá nhân tách rời, chim lạc không còn chỗ để bay.
Tổ tiên không còn là trung tâm. Ký ức cộng đồng bị thay thế bằng lịch sử triều đại. Và chim lạc lặng lẽ biến mất. Nhưng biến mất không có nghĩa là chết. Cũng như Kim Quy không chết. Rùa vẫn sống, vẫn nằm đó, trong hồ, trong bia đá, trong câu chuyện mà chúng ta kể cho trẻ con. Chỉ là chúng ta không còn nhìn thấy họ như người xưa từng nhìn. Có thể bạn sẽ hỏi, vậy ngày nay, những linh vật ấy còn ý nghĩa gì không? Có, nhưng không phải để thờ, mà để nhớ. Nhớ rằng người Việt từng có một hệ tư tưởng rất sâu. Trời, đất, nước không tách rời. Tổ tiên, luật lệ, cộng đồng không thể thiếu nhau. Khi một mắt xích bị bỏ quên, cả hệ thống sẽ mất cân bằng. Và có lẽ, khi nhìn lại sự biến mất của chim lạc và kim quy, chúng ta đang nhìn thấy một câu hỏi lớn hơn. Chúng ta đã đánh mất điều gì trong cách hiểu về chính mình? Nếu bạn cảm thấy những câu chuyện này không chỉ là truyền thuyết, mà là chìa khóa để hiểu văn hóa Việt sâu hơn, hãy theo dõi kênh. Còn rất nhiều linh vật, rất nhiều biểu tượng cổ xưa đang chờ được giải mã. Đừng quên subscribe để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo về những điều người xưa từng tin và chúng ta đã quên từ bao giờ.